Hòa bình rồi đó, thù hận khởi sự, nhân quyền bị chà đạp, nhà tù mở rộng cửa lùa con người vô tội vào. Hòa bình rồi đó, một hòa bình rỗng tuếch, đói khổ. Thiên đường bánh vẽ cộng sản lộ nguyên hình, cách mạng cai trị bằng chính sách gạo. Ngày xưa, roi điện thì còn, ngày nay, roi gạo hao mòn kịch xương. Dẫn thứ roi gạo phủ phàng, đã quất nát bao tử dân miền Bắc, lại quất ê chề bao tử dân miền Nam. Ông Hồ Chí Minh hứa hẹn, đánh xong giặc Mỹ, ta sẽ dựng lại bằng 10 năm xưa. Chẳng phải thế đâu, chẳng bao giờ có xây dựng mà chỉ có băng hoại đến cả tình người. Con người tưởng đã được đoàn tụ trong khốn cùng, vẫn bị cưỡng bức ra đi, lưu đày tại quê nhà. Đi đâu? Những miền tù ngục ngụy trang kinh tế mới, phấn cách mạng, son giải phóng đã nham nhở trên mặt hề chế độ cộng sản. Người Việt Nam lại đi, lại đói khổ, lại lết thết, lại bơ vơ. Và đó là định nghĩa tự do, hạnh phúc của Việt Nam, dân chủ cộng hòa, biến thể cộng hòa, xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Những ai còn ảo tưởng cộng sản nữa đây, hãy nghe dân gian lên tiếng. Từ khi ta có Bác Hồ, nhân dân chẳng được ăn no ngày nào. Mãi mãi là khó khăn, là con người quằn vai, cong lưng thay trâu bò trong một xã hội tô son khẩu hiệu. Xã hội cộng sản, không còn người bóc lột người. Cái xã hội tồi tệ đó, lãnh tụ ăn đặc táo và dân chúng ăn khoai mì, ngô, gạo hẫm ròng rã 30 năm và sẽ ngàn năm. Ai sinh ra cái củ mì? Hỏi, để làm gì? Đáp, để mà ăn. Nước nhà mãi mãi khó khăn, dân mình mãi mãi phải ăn củ mì. Con người bị nô lệ quá, bị bóc lột, tận cùng sức lao động, bị đói khổ, bệnh hoạn. Vậy mà chế độ cứ trơ trẽn, khoác lác, lao động là vinh quang. Vậy mà Tố Hữu cứ nịnh hót Hồ Chí Minh: tự do cho mỗi đời nô lệ, sữa của em thơ lụa tặng già. Sữa nào tặng em thơ, lụa nào tặng cụ già? Cụ già nằm rên rỉ trên nền đất, trong căn nhà ọp ẹp dùng kinh tế mới. Em thơ vừa nhây vú mẹ, vừa khóc vì mẹ ăn khoai mì, vú làm sao căng sữa. Đảng thay người bóc lột người, và người lam lũ, khốn nạn gấp trăm lần người dưới ách thống trị thực dân, đế quốc. Người đã có cách mạng, vẫn lao động thi đua với trâu bò. Người đã bị cưỡng bức, tiến nhanh, tiến mạnh, tiến vững chắc lên xã hội chủ nghĩa tồi tệ. Như con chim sắp lìa đời, tôi kêu tôi hát những lời nhớ thương. Người ơi, nay tiếng đoạn trường, mỗi dòng thơ bằng sức người vô hạn, bằng sức người đầu đội trăm tấn bom, tim mang nghìn dấu đạn. Tôi đã đổ mồ hôi, đổ máu tươi để mong ở lại đây. Dù thế nào cũng ở
lại đây. Những đất đã đỏ vì bị nung bằng những lời dối trá, người bám vào lửa đã đốt cháy tay, lửa hờn căm, lửa hiểm thâm, lửa khốn cùng cay đắng. Người lừa nhau, trời đất còn bưng mặt thảm thương. 30 năm cuộc tướng tàn chưa đủ, người giết người không kịp mở mắt trông. 30 năm mạng người như rác cỏ, dãy hòa bình còn thắt cổ người tin. Khăn tang nào che ngang đầu những kiếp người một đời giống bão. Trong binh lửa giữa oan thù, hằng cầu mong đến khi bình an. Ai đâu ngờ sau tiếng súng đời lại thêm một thời nát tan. Non sông buồn đã điêu tàn, thêm máu lệ chưa chan một lần. Bao thay người như cây rừng khắp chốn giờ còn hằn im bóng. Đêm oan hồn, đêm điên cuồng còn chạy tuôn máu chưa hề quên. Nửa nước này đã cố giết một nửa kia để lập chiến công. Ai đau lòng, ai vô tình, ôi sách sử dấu thiêng anh hùng. Tôi đã cố bám lấy đất nước tôi bằng sức người đã kiệt, bằng sức người đã tả tới ước mơ, tay chân giường rũ liệt. Tôi cố đợi ngày Việt Nam tái sinh trong sông biển yêu thương, cho dẫu lòng đã bạc lòng.